bên nhau, không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao đầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày anh ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu mà anh. Đừng buồn, đừng đau, đừng lo, có anh đây mà anh hiền. Bà không có em có chi lo. Anh sẽ đưa em về, về làm dâu miền Tây, quên hết âu lo ta sống vui mỗi ngày. Anh sẽ đưa em về, về làm dâu miền Tây. Má anh quá em rồi, anh không cưới em anh làm sao? Anh là đê đô thành, em là dâu miền Tây. Hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Lại anh nói nghe nè, anh thương em lắm đó mình ơi. Chốt nha, yêu đương cho lắm rồi bụng chia tay à. Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi. Mươi cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối. Tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới. Chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi rôn rang ngày thành hôn của đôi ta. Cô chú bác chị sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì tới bên anh em ơi, thôi chết tôi rồi. Vợ ai đẹp vậy ta ơi, đẹp chứ thật hè. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên xóm dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui quá chừng. Dìa là dìa bên anh, có cánh đồng xanh, có cả tình anh nguyện một lòng này yêu em mãi. Anh sẽ được em dìa, dìa làm dâu miền Tây, quên hết âu lo ta sống vui mỗi ngày. Anh sẽ đưa em về, về làm dâu miền Tây. Má anh khoái em rồi, em không cưới em anh làm sao? Anh là đê đô thành, em là dâu miền Tây. Hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Lại anh nói nghe nè, anh thương em lắm đó mình ơi. Anh sẽ đưa em về, về làm dâu miền Tây, quên hết âu lo ta sống vui mỗi ngày. Anh sẽ rước em về, về làm dâu miền Tây. Má anh khoái em rồi, anh không cưới em anh làm sao? Anh là đê đô thành, còn em là dâu miền Tây. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Lại anh nói nghe nè, anh thương em lắm đó mình ơi. Quanh co ghé bươm xuôi theo gió, túp lều tranh nhau nhỏ nhưng mà hạnh phúc chúng mình to to. Về nhà cùng em đi, có vàng bông thiên ly, nghe hợp tình hợp ý thì đôi ta chốt chẳng chờ thêm gì. Thương là thương anh nhiều nợ, anh đâu cần chi phải lo. Mơ làm chi hơi bạc vàng, chỉ mong cho ta ấm no. Cây cầu tre bên hàng dừa, bên nhau ngày sau ấm êm. Bao mộng mơ xây giấc gối đầu bên nhau mỗi đêm. Nhắc mong xây sẽ đưa nhau về một túp leo trắng chúng ta dài kề. Mang sức phong cầu
trời hừng đông, con gà trống gáy anh xách cây cuốc để mà đi ra đồng. Người nông dân chăng lắm tay bùn nhưng mà đã yêu ai thì chỉ có một lòng. Em đừng có lo cái số mình khổ nè, gọn dương có cánh cò bay bay. Thương em cái nét mộc mạc, em cười một cái là bao người say say. Câu hò điệu lý tình ca, ta đưa nhau về mảnh đất phù sa. Thương là thương quá xa, em ơi mình thưa là thưa ba má. Cho trọn ngần nghĩa thành đôi, anh đây xin thầy chỉ có mình thôi. Yêu là anh phải cưới, chứ đâu có nào chọc lưới đầu môi. Thương là thương anh nhiều nà, anh đâu cần chi phải lo. Mơ làm chi hơi bạc vàng, chỉ mong cho tám no. Cây cổ tre bên hàng dừa, bên nhau ngày sau ấm êm. Bao mộng mơ xây giấc gối đầu bên nhau mỗi đêm. Giấc mộng xây sẽ đưa nhau về một tấc leo trắng chung tay dài kề. Mang sắc son cổ thề, duyên tình quê bao nóng nồng ấm. Kìa hàng cao xanh khi đêm trăng về mặt hồ long lanh. Nghe sao yên bình em mang chân tình một lòng yêu anh. Cùng nhạc vui sẽ nâng ly rượu mừng cất thăm đôi em đưa em về nhà. Tiếng vỗ tay chúc mừng sáng năm sau có thêm thằng bé. Cuộc đời tựa như mơ mộng vàng mình dệt nên thơ. Con cá râu trên bờ bao nhiêu năm chờ thắt chặt dây tơ. Đêm trong đứng trong ngồi, tương tư chưa dám ngỏ lời, sợ làm phiền lòng em lắm em ơi. Hay mai sang nhà, mang theo mầm bánh mâm trà, khoanh tay gật đầu thưa má, ba từ đây đẹp tình thôn gia. Nếu mà mình thương nhau thật lòng người ơi, mâm trầu buồn cao sẽ dây tơ hồng thành đôi. Cho dù ngày sau đời còn nhiều đổi thay, lòng này nguyện không nói hai lời, một mình em thôi. Anh thương là thương em nhất nha, rồi là không cách xa, luôn cho che cho em dù mai này gian khó hay sang giàu. Bên cạnh anh xin chớ lo, mưa dầm hay là nắng to, đã có đôi tay này dang ra ôm lấy em đây người ơi. Thương là thương em mãi thôi, mong ngày sau ta có đôi. Anh hứa không thay lòng, một lời xin hứa bên em trọn đời. Tơ hồng đang cần chúng ta cao trầu đưa duyên kết qua. Vậy là từ đây tụi mình về chung một nhà. Thống nhất của hai gia đình để chọn ngày lành tháng tốt.
để tổ chức lễ đính hôn cho hai cháu Tô Đình Thái và Ngọc Hân. Hôm nay nhà trai đến để làm lễ đính hôn thì gồm có mặt như ông nội bà nội, ông hai bà hai, ông tư bà tư, mợ năm thì con chắc ngồi mãi thôi, giờ giới thiệu trong này. Rồi đây là ba mẹ của chú rể ngồi dưới. Rồi vậy phía bên đây thì nhà gái giới thiệu vậy. Các ông các bà, gia tộc họ nhà trai, tôi cũng xin tự giới thiệu là anh của cô dâu, em Hưng. Được sự cho phép gia đình họ nhà gái, hôm nay tôi cũng đại diện cho gia đình họ nhà gái. Lần đầu tiên tôi cũng xin gửi lời chào và chúc sức khỏe các ông các bà, hai gia đình, toàn thể thanh niên nam nữ, bạn bè thân thiết của em Hưng và em Thái được giáng sinh nguyện sức khỏe vô biên, tìm vô chiên miên và hưởng chọn một cái năm giáp thìn tràn đầy hạnh phúc. Qua lời giới thiệu vừa rồi của ông đại diện hội nhà trai, tôi cũng thay mặt cho gia đình hội nhà gái hoàn toàn thống nhất và nhất trí lời giới thiệu vừa rồi các thành viên cũng như gia tộc của em Thái. Thì hôm nay tiếp theo thì tôi cũng xin giới thiệu về phía hội nhà gái. Thành viên thứ nhất với sự hiện diện ông ngoại của em Hân, đề nghị quý vị cho tặng quả tay. Tiếp theo với sự hiện diện bà ngoại của em Hân, đề nghị quý vị cũng cho tặng quả tay. Tiếp theo ông Út, chính Út của em Hân. Tiếp theo thì bác ba, bác ruột của em Hân, đại diện cho bên nội. Và tiếp theo hai thành viên chính trong buổi lễ ngày hôm nay, cậu Út và mẹ Út, cha và mẹ của em Hưng. Tới đây hội nhà gái chúng tôi cũng xin nhận lời cho ông đại diện hội nhà trai tiếp tục dẫn lễ. Để tiếp tục nghi lễ của đính hôn hôm nay thì về phong tục tập quán của mọi địa phương, mỗi gia đình cũng không giống nhau. Nếu phần nghi lễ có phần nào thiếu sót, mong nhà gái, quý cô bác nhà gái góp ý để cho buổi lễ phần long trọng và hai cháu vui vẻ, hạnh phúc. Vậy nhà trai đến làm nghi lễ có mang theo 10 mâm phẩm vật để cúng ông bà quá cố. Vậy cũng xin nhờ nhà gái kiểm tra mâm và cúng sắp lên bàn thờ gia tiên cúng dùm. Thì tiếp theo thì ông đại diện hội nhà trai cũng trình 10 mâm phẩm vật. Thì hội nhà gái chúng tôi cũng có đôi lời thống nhất và nhất trí mời chủ hôn hội nhà trai và chủ hôn nhà gái đứng lên, hai gia đình đã trao quà và nhận quà và dâng lên bàn thờ giá thiên để cho hai cháu làm lễ. Nếu mà mình thương nhau thật lòng, mâm trầu buồn cao sẽ dây tơ hồng thành đôi. Cho dù ngày sau đời còn nhiều đổi thay, lòng này nguyện không nói hai lời một mình em thôi. Anh thương là thương em nhất nha, thương rồi là không tách xa, luôn cho che cho em dù mây này gian khó hay sang dài. Bên cạnh anh xin chớ lo, mưa dầm hay là nắng to, đã có đôi tay này dân ra ôm lấy em đây người ơi. Thương là thương em mãi thôi mong. Hello. Trước khi làm lễ gia tiên, xin quý ông bà cho phép chú rể để ra mắt và xá lại ông bà. Vậy bên nhà gái cho xá hay là lại? Xá được rồi. Gia đình nhà gái miễn cho cháu. Vậy xá bốn xá. Bốn xá. Bốn, rồi. Rồi. Hiển tiền. Vậy xin ông bà cho phép chú rể xá tiếp theo luôn hai xá. Rồi con đứng ngay đây. Đây con xá hai xá nha. Rồi xá vô đây. Rồi xá vô xá. Xá hai xá. Xong. Vậy phần làm lễ ông bà đã xong. Thì giờ phần cho tặng nữ trang cho cô dâu. Thì giờ cũng mời nhà gái cho cô dâu ra để chú rể tặng nữ trang. Trước hết là một đôi bông học tròn 3 ly 6, một cặp nhẫn cưới học tròn,
một dây chuyền mặt hột son, 6 cây kiền, 3 cây là 30 chỉ, 6 chiếc vòng, 3 cây 30 chỉ, 1 dây chuyền 2 cây 20 chỉ, 2 nhẫn bông mai 1 cây 10 chỉ, 10 miếng vàng, vàng miếng là 10 miếng, mỗi miếng 1 chỉ là 10 miếng 1 cây, tổng cộng là 100 chỉ 10 cây. Rồi sau đó là quà đặc biệt nữa là có một chiếc xe hơi 5 chỗ tặng cho cô dâu với chú rể là làm quà cưới. Rồi nhà trai có phụ cổ, tiền phụ cổ đó là 60 triệu. Rồi đám cưới mình luôn tiền hợp tài là 30 triệu. Cho cô dâu, tặng cho cô dâu 10 triệu để trang điểm là tổng số là 100 triệu. Không thay lòng một đời xin hứa bên em trọn đời, tơ hồng đang tên chúng ta cao trầu đưa duyên kết quả, vậy là từ đây tụi mình về chung một nhà. Anh thương là thương em nhất nha, thương rồi là không cách xa, luôn chở che cho em dù mai này gian khó hay sang giàu. Bên cạnh anh xin chớ lo, mưa dầm hay là nắng to, đã có đôi tay này dang ra ôm lấy em đây người ơi. Thương là thương em mãi thôi, mong ngày sau ta có đôi một lời xin hứa bên em trọn đời, tơ hồng đang tên chúng ta cao trầu đưa duyên kết quả, vậy là từ đây tụi mình về chung một nhà. Mãi bên nhau.
Em xinh tươi trong chiếc áo bà ba, che nghiêng non lá dáng em thước tha điệu đà. Chiều chiều em đi ra coi khói đốn đồng, thì anh leo đeo theo sao nó mấy cái chuyện chồng con. Tuổi 18 môi son má hồng, nhưng em vẫn chưa muốn lấy chồng vì em sợ đời còn lòng đông. Mà anh có chắc thương em thiệt lòng không anh? Như cuồng đồng yêu cánh cò bay, bằng lòng em đi theo anh dù mình sống như mai nhà tranh. Bạc vàng đâu cần em ơi, chỉ cần mình sống bên nhau trọn đời. Chiều đồ anh sáng đưa em qua sông lên hôn cho mấy em đêm hồn. Dù sao anh đang ngẩn ngà em hát mấy câu dân ca. Xinh tươi trong chiếc áo bà ba, che nghiêng non lá dáng em thước tha điệu đà. Chiều chiều em đi ra coi khói đốn đồng, thì anh leo đeo theo sao nó mấy cái chuyện chồng con. Tuổi 18 môi son má hồng, nhưng em vẫn chưa muốn lấy chồng vì em sợ đời còn lòng đông. Mà anh có chắc thương em thiệt lòng không anh? Như guồng đồng yêu cánh cò bay, bằng lòng em đi theo anh dù mình sống như mai nhà tranh. Bạc vàng đâu cần em ơi, chỉ cần mình sống bên nhau trọn đời. Chèo đồ anh sáng đưa em qua sông lên hôn cho mấy em đêm hồn. Dù sao anh đang ngẩn ngà em hát mấy câu dân ca. Gió đưa gió đầy về rẫy ăn cồng, về sông ăn cá, về đồng ăn cua, quê mình mưa nắng. Thôi để tiếp chương trình, tiếp tục chương trình buổi lễ thì tôi xin trình thiệp cưới luôn. Gia đình nhà trai trân trọng trình thiệp Tô Đình Thái và Ngọc Hân. Lễ tổ chức vào thứ sáu ngày 26 tháng 12 nhằm ngày 26 tháng 11 Giáp Thìn theo âm lịch, từ khoảng 6-7 giờ làm lễ hợp cẩn tại nhà trai. Thông tin nhà trai: chú rể Tô Đình Thái, cha chú rể Tô Nhân Thành, mẹ chú rể Quỳnh Thị Ngọc Hằng. Địa chỉ ấp khu phố, xã Hòa Khánh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Phần thiệp cưới. Tiếp tục chương trình thì cái phần tặng quà và tặng nữ trang cho cô dâu đã xong. Thì tiếp tục chương trình để nay hai cháu được gọi ba mẹ, ông bà hai bên là cũng như của chung. Thì hôm nay trước khi gọi ba mẹ thì hai cháu đã mời rượu ông bà hai bên để cùng nhau uống ly rượu để chúc mừng cho hai cháu. Còn gì mà tin em ơi, thôi lên kiều hoa với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng này cưới trao tay, ta sẽ sống nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thưa ba má tính cái chuyện châu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bao phong ba chẳng lo ta sát giấy kề, thần tha chắc phát động tình chàng trai quê. Còn gì mà tin em ơi, thôi lên kiều hóa với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ sống nhau mình ơi. Rồi mời hai xu gia uống ly rượu để con nó đền đáp công ơn nuôi dưỡng nó tới ngày hôm nay. Hai con nó được hạnh phúc. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe ta duyên thành đôi hai đứa chúng mình,
mang chiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trắng tròn, anh 25 tuổi xinh cũng đã hao mòn, bao phong ba chẳng lo ta sát giấy kề. Phần nghi lễ hôm nay đã kết thúc thì còn thiệp cưới xin mời ông xui trai trao cho ông xui gái rồi nữa là xong. Thật tha chắc phát động tình chàng trai quê con gì mà xinh em ơi, thôi lên kiều hóa với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi, họ hàng mình kết thông gia ông bà ta sẽ vui, thiệp hồng ngày cưới trao tài ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình, xe ta duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Còn gì mà xin em ơi, thôi lên kiều hoa với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi, họ hàng mình kết thông gia ông bà ta sẽ vui, thiệp hồng ngày cưới trao tài ta sẽ xứng nhau mình ơi. Tiếp theo thì lễ nữ trang thì hai em đã chưa xong, họ nhà gái chúng tôi miễn lễ cho tiền cho hai em để và tiếp theo thì anh cũng có vài câu thơ đại diện cho nhà gái trước cho hai em, mà hai em đứng quay mặt có mặt nha. Anh ngoại hai em quay mặt có mặt, anh Thái sẽ cầm qua dùm cho anh Hân đi. Rồi anh Hân để tay anh vai cho anh Thắng. Xin chúc cho chàng trăm năm nhớ mãi, xin chàng đừng quên trong hòa giữa thịnh vĩnh bình, tâm tầm tính đức anh luôn vẹn toàn, qua này tặng lại cho nàng. Thái sẽ tặng qua lại cho anh Hân. Qua này tặng lại cho nàng, tình chồng nghĩa vợ chàng nào quên đâu, đôi ta chung sống bạc đầu, trăm năm trăm gối anh đâu bạc tình, trao nhau viết nhẫn duyên tình, những đeo xiềng chặt duyên tình đôi ta, quý nhau hạnh phúc thủy chung, chung tay xây dựng tương lai vui vẻ. Tới đây buổi lễ xin kết thúc. Các ông các bà có ý kiến gì không? Không thì tôi cũng xin tuyên bố buổi lễ kết thúc. Chúc cho các ông các bà được giảng sự việc thành công trong cuộc sống và xin kết thúc buổi lễ. Dạ, tiếp theo thì tôi cũng thay mặt cho gia đình họ nhà gái xin mời tất cả các ông các bà toàn thể hai gia đình nam nữ thanh niên bạn bè thân thiết của em Thái và em Hân tới chỗ đó dùng một buổi tiệc như chỗ chưa tới cổng ngủ đi mình tôi cũng chỗ đó luôn rồi, dùng một buổi tiệc với gia đình họ nhà gái của chúng tôi, xin trân trọng và cảm ơn. Lòng anh say đắm sáng nhớ đêm về tương tư, em đi thăm luôn rau sao nhà mà anh đi theo anh ngắm rồi buông câu tỏ tình. Mà anh ơi em đây tôi mới còn son như là chim vèo von, em chưa có muốn chồng con, anh đừng có đốn tim em, chưa biết yêu là gì, nếu yêu thì ráng chờ đi, mai này em lớn khôn thì em sẽ suy nghĩ lại.
lòng anh say đắm, sáng nhớ đêm về tương tư. Bị bệnh tương tư đó biết chưa? Em đi thăm luôn rau sau nhà, bà anh đi theo anh ngắm rồi buông câu tỏ tình. Em đây tôi mới còn son như là chim vèo von, em chưa có muốn chồng con, anh đừng có đốn tim. Gặp em là anh phái phái chạy nước miếng liền nha. Năm nay
người ta sang chậm tay là hết hàng đó. Yêu là phải nói ra như chưa bắt giới, nó yêu hằng nga hên hên em sẽ đồng ý theo anh về nhà. Em biết anh luôn cần em như lá cần hoa, như bà cần má, không nói em ưng người ta ráng chịu. Gì mà khó thấy ghét chưa, ghét hết chỗ chưa, để người ta trông mong được là sẽ mong cùng người trong mộng được mặc chiếc áo sơ rê. Anh đi bên cạnh là chưa rơi, trên tay chiếc nhẫn anh vừa cầu hôn, từ đây hai đứa là phu thê, hai đứa là phu thê. Sống đời mơ
ta luôn có nhau. Như bài tiền đề mình chừng cho lòng anh sớm mãi chung tình. Như bài cao đường phù thấy ok anh đưa em về Vinh. Chờ ngày cây lúa đơm bông kinh vàng, nhờ người mai mối anh qua đón nàng. Giờ lang thang tốt chân bước sang thăm, mong chầu buồn cao hẹn ước trăm năm. Em ơi em có chi đâu mà lo, mưa hay nắng anh che giùm cho. Bao sương gió anh đâu ngày khó trao em một trái tim yêu thiệt to. Mai này thế gian thay đổi nhưng lòng riêng mình em thôi, thương em bên em đến hết cuộc đời. Em theo anh về đây rồi ta dừng xây ngôi nhà nó ấm. Đâu mơ ước chi sang giàu, chỉ mong đời ta luôn có nhau. Dứt bài tiền địa mình chứng cho lòng anh sẽ mãi chung tình. Vì bãi cao đường phù thế ok anh đưa em về Vinh. Nhà ta thường nói có cưới vợ là cưới liền tay, chỉ để lâu ngày lỡ ai gánh gánh thập thò lấy mắt hồi nào không hay. Nên là trong năm nay anh quyết mang cao chầu bước đến nhà em, phanh tay gạt đầu tia má và cho đôi trẻ một ngày nên duyên. Em ơi nó bao nhiêu là cho đủ tương. Em mong em chắc đêm nay lại không ngủ nữa rồi, ngồi lướt hình Facebook Instagram, cứ cái kia liên quan chắc mắc vài kg. Lại đây nói nhỏ thương anh thì em chẳng việc gì đâu, sẽ thương sẽ chiều em tới bến từ khi còn trẻ cho đến lúc bạc đâu. Em ơi em có chi đâu mà lo, mưa hay nắng anh che giùm cho. Bao sương gió anh đâu ngày khó trao em một trái tim yêu thiệt to. Mai này thế gian thay đổi nhưng lòng riêng mình em thôi, thương em bên em đến